Xin chào tất cả mọi người ạ. Chào mừng mọi người đến với kênh YouTube của mình, Crochet by Trang My. Đây là một chiếc mũ mà mình sẽ hướng dẫn các bạn trong cái video ngày hôm nay. Thì đầu tiên thì mình sẽ giới thiệu sơ lược về cái mũ một chút nhé. Ở đây là cái phần gấu mũ. Phần gấu mũ của mình thì kích thước khoảng 6 cm. Khoảng 6 cm ạ. Cả chiều dài mũ thì nó rơi vào 21 cm nhé. Cái mũ đối với người lớn thì đây là chiều dài từ đỉnh đầu đến qua tai là 21 cm, thì mình sẽ làm chiều dài mũ như vậy. Tuy nhiên thì các bạn cũng có thể làm dài hơn một chút nếu mà các bạn thích cái phần trên chóp mũ nó đổ xuống. Còn cái này là nó sẽ vừa khít vừa ôm lấy đầu, chứ nó sẽ không có phần thừa nhá. Thì cái này là các bạn có thể thay đổi được, mình có thể móc dài hơn một chút để cái phần trên đỉnh chóp nó dài và nó hơi đổ một chút. Thì đấy là tùy thuộc vào cái sở thích của các bạn và ý của các bạn ấy. Về cái chiều ngang mũ thì các bạn có thể nhìn ở đây là nó rơi vào khoảng tầm 23 cm, tức là cái vòng của nó thì sẽ x2 đây là 46 cm. Tuy nhiên thì cái mũ này là mình móc cho size tầm 55 cm, cho size đầu là 55 cm. Thì đây là sau khi sản phẩm đây là sau khi để nó co lại tự nhiên ạ. Còn sau khi giãn ra thì nó sẽ lên đến 55 cm để vừa với vòng đầu của mình. Thì cái này mình có hướng dẫn các bạn. Cách để đo chính xác tùy thuộc vào cách để đo để tùy thuộc vào cái vòng đầu của các bạn này và cái độ lỏng chặt của mũi móc của các bạn. Nguyên liệu cho chiếc mũ này thì ở đây mình sử dụng là sợi canxi Danbai của Trung Quốc ạ. Kim móc là kim 2.5mm và sử dụng đến kéo và kim khâu nữa ạ. Đầu tiên thì mình sẽ bắt đầu từ phần gấu mũ này. Thì các bạn sẽ móc giúp mình là 18 mũi bính để bắt đầu. Thì tùy theo các bạn muốn tăng giảm cái phần gấu này thì các bạn tăng giảm mũi theo nhé. Bây giờ mình bắt đầu mũi bính nhá. Mình giữ ở đây cho dễ móc. Rồi đi kim như thế này ạ. Các bạn móc lỏng cái hàng này ra nhé, để nó không bị co mũi. Thì cứ như vậy các bạn móc đến 18 mũi bính ạ. Sau đó thì các bạn sẽ đi thêm một mũi bính nữa. Mũi bính này mình sẽ coi nó là mũi đơn vào cái vị trí mũi bính đầu tiên này. Thì các bạn sẽ móc sang mũi bính thứ 3 kể từ kim móc nhé. Và một mũi đơn ạ. Và sau đó cũng vậy, cứ một mũi bính thì mình móc một mũi đơn. Các bạn tiếp tục như vậy cho đến khi hết cái hàng này nhá. Sang hàng thứ hai thì mình cũng sẽ móc mũi đơn, nhưng mà mình sẽ móc vào chân sau chứ không móc vào chân trước nhé. Thì đầu tiên các bạn vẫn đi lên một mũi bính để bắt đầu. Quay đầu ạ. Thì mũi bính này coi như là mũi đơn và mũi đầu tiên, thì các bạn sẽ móc sang mũi này. Mình móc dây sau nhá. Một dây sau như thế này, mũi đơn. Sang bên cạnh cũng thế. Cứ một mũi đơn và một mũi đơn cho đến hết hàng ạ. Đến cái mũi cuối cùng thì là mình sẽ móc một mũi vào cái mũi bính này ạ. Ở dây sau của cái mũi bính này nhá. Để cho đủ mũi. Các bạn phải đếm trên cái hàng này nó vẫn sẽ có đủ là 18 mũi trong mỗi hàng nhá. Trong 18 mũi đó thì có một mũi là mình đã coi bằng một mũi bính này ạ. Một mũi bính ở đầu hàng này này. Sau đó thì tiếp tục sang hàng thứ ba. Sang hàng thứ ba mình cũng làm tương tự, là các bạn sẽ đi lên một mũi bính, coi như là một mũi đơn rồi, thì mình sẽ móc sang mũi này. Một mũi đơn chân sau. Và cứ tiếp tục như vậy cho đến khi hết hàng này ạ.
Đến cuối hàng thì mình cũng sẽ móc vào dây sau của mũi bính. Thì nếu nó khó nhìn thì các bạn đây ạ, các bạn khều hẳn nó ra. Cái dây này. Và cái dây sau của mũi bính đó, một mũi đơn. Nó sẽ hơi khó móc một chút, nhưng mà nếu các bạn móc vào ấy, thì cái đầu này nó sẽ thẳng hơn này. Hai đầu của nó sẽ thẳng hơn. Thì sau đó hàng thứ 4 thì các bạn cũng làm giống hàng thứ 2, thứ 3 này. Các bạn cứ lặp lại như vậy cho đến khi nào cái phần móc này của mình dài bằng khi mà các bạn kéo giãn ấy, nó bằng với cái vòng đầu của mình. Các bạn có thể thấy đây ạ, cái vòng đầu của mình là 55 cm. Tuy nhiên thì kích thước khi cái gấu này nó co vào ấy, nó là 20 nhân với 2 lên thì khoảng 40 cm thôi, tức nó giảm tận 15 cm cơ. Vì là do một phần là do sợi này và do mũi móc của mình ấy nó giãn tương đối là nhiều. Thì sau khi xong nhá, các bạn sẽ nối vào cái đầu phía bên còn lại này ạ. Mình sẽ nối cái mặt nối dây sau với lại cái mặt bên này nhá. Mình nối một dây thôi thì cái sản phẩm của mình cái chỗ nối ấy, nó sẽ im hơn, nó không bị gồ lên nhá. Thì tương ứng sang bên này thì các bạn sẽ móc một trượt sang cái mũi bính ở bên đối diện này ạ. Sau đó thì mình sẽ lấy một cái dây sau. Mình móc tương ứng sang một mũi ở bên này. Các bạn móc một mũi trượt. Sau đó cứ như vậy, cái mũi dây sau tiếp theo này và cái mũi tiếp theo bên này, các bạn móc trượt. Đây ạ. Dây sau này, bên này trượt nhá. Thì các bạn cứ móc như vậy cho đến hết cái hàng này nhá. Cứ tương ứng một mũi với một mũi. Đây là sau khi mình nối đến hết hàng nhá. Thì đến cuối cùng thì cái chỗ cuối các bạn sẽ thêm một cái mũi bính nữa để cho nó chắc cái chỗ nối này lại giúp mình. Thì các bạn có thể nhìn thấy phía lộn ra mặt trước đấy ạ. Nó sẽ không bị lộ nhiều đúng không ạ? Thì sau đó này, mình sẽ móc lên cái hàng hoa văn của cái phần thân mũ. Thì các bạn sẽ móc mũi sò giúp mình. Các bạn móc một mũi đơn vào cái mũi đầu tiên này. Các bạn móc hẳn xuống dưới này cho chắc dây nhé. Sau đó thì mình cách một hàng ấy, một hàng này, hai hàng này, đến cái hàng thứ 3 này thì là mũi gì ở đầu đó thì mình móc 5 mũi kép vào đó nhé. 1 2 3 4 5. Sau đó thì mình lại cách 1 này, 2 này vào mũi thứ 3, vào hàng thứ 3 này mình móc một mũi đơn. Rồi tiếp tục cứ như thế, cách 1 2 mũi thứ 3, hàng thứ 3 là 5 kép ạ. Sau đó mình lại cách 1 2 mũi thứ 3 một đơn. Rồi lại 1 2 cái hàng thứ 3 này mình móc vẫn 5 kép. Cách 1 2 thì ở đây nhé, một đơn nhé. Các bạn cứ tiếp tục như vậy cho đến khi hết cái vòng này nhá. Đến cuối hàng thì của mình các bạn có thể thấy là vừa xinh và mình đủ để nối vào cái mũi trượt đầu tiên này. Ở đây thì xảy ra 4 trường hợp nhé. Trường hợp thứ nhất là các bạn thừa ra một hàng. Tức là thừa ra một hàng cách này thì ở cái mũi cuối cùng này các bạn bên này mình vẫn cách 2 bình thường. Sau đó thì các bạn 5 mũi. Rồi bên này mình cách 3 rồi mình nối vào mũi trượt. Cách 3 rồi mình nối vào mũi đơn. Còn trong trường hợp dư 2 mũi thì đằng trước này các bạn cách 3 rồi xỏ 5 kép, rồi các bạn cách 3 rồi nối vào một đơn.
Trường hợp dư 3 thì các bạn hai bên này mình cách 1. Hai bên mình cách một hàng rồi mình móc sò 5 kép, rồi mình cách một hàng rồi mình nối. Trường hợp dư 4 thì ở đằng trước các bạn sẽ cách 2, rồi đằng sau các bạn cách 1 rồi mình nối vào vị trí mũi đơn. Thì sau đó nhá, mình sẽ nối vào vị trí mũi đơn đầu tiên này bằng một mũi trượt để kết thúc cái hàng này ạ. Sau đó thì mình sẽ lên hàng thứ hai. Hàng thứ hai thì các bạn sẽ bắt đầu giúp mình là từ cái giữa của cái sò nhá. Thì các bạn sẽ móc giúp mình là 3 mũi bính. Mình coi như là mũi kép ở giữa ạ. Sau đó thì các bạn sẽ móc sang bên này. Các bạn móc vào cái chân mũi đơn này 2 mũi kép nữa. 1 2. Mình sẽ móc nửa cái sò trước, còn một nửa 2 mũi nữa thì mình sẽ móc khi đến cuối hàng nhá. Sau đó tại vị trí cái mũi đơn ở chính giữa của sò 5 này, các bạn móc một đơn. Sau đó lại tiếp tục một sò 5 vào cái mũi đơn này ạ. Rồi một mũi đơn vào cái mũi chính giữa của sò 5. Làm lại một lần nữa nhé. Là sang bên này thì mình sẽ lại là 5 mũi kép vào cái mũi đơn ạ. 1 2 3 4 5. Sau đó một đơn vào cái mũi chính giữa. Thì cứ như vậy các bạn sẽ lặp lại đến hết cái vòng tròn này nhá. Đây là khi đến cuối hàng. Khi đến cuối hàng thì cái chỗ này còn có 3 mũi này, thì mình còn 2 mũi nữa, các bạn sẽ móc vào cái chỗ mũi trượt này nhá. Đây ạ. Sau đó thì mình sẽ nối vào vị trí mũi bính thứ 3. Một mũi trượt để kết thúc cái hàng này ạ. Sang hàng thứ 3 thì mình sẽ làm gần giống với cái hàng 1. Các bạn đi lên một bính này. Sau đó móc một đơn vào tại cái mũi bính thứ 3 này. Tại cái vị trí mà một đơn ấy thì các bạn sẽ móc vào sò 5 kép ạ. 1 2 3 4 5. Sau đó một đơn vào cái mũi chính giữa. Sau đó thì mình sẽ lại tiếp tục 5 kép vào cái mũi đơn tiếp theo. Một đơn. Sau đó thì các bạn cứ lặp lại như vậy cho đến khi hết hàng. Đến cuối cùng thì mình cũng sẽ nối vào cái vị trí mũi đơn đầu tiên này bằng một mũi trượt để kết thúc cái hàng này ạ. Thì sau đó sang hàng thứ tư. Hàng thứ tư thì mình sẽ lặp lại giống cái hàng thứ hai này nhá, là các bạn sẽ lại đi 3 bính đi lên, rồi 2 kép, sau đó một đơn, đến cuối cùng thì mình ghép 2 kép sau. Nói một cách khác là các bạn cứ lặp lại cái hàng 2 và hàng 3. Lặp lại hàng 2 và hàng 3 cho đến khi nào nhá, cái chiều dài của mũ ấy, tức là cái chiều từ đây ạ. Cái chiều từ bắt đầu từ gấu này lên đến hết cái phần móc của mình được 21 cm đối với mũ người lớn, còn đối với mũ trẻ con thì tùy các bạn nhé. Đây là sau khi mà mình được 21 cm rồi ạ. Thì đến đây các bạn sẽ dừng chỉ nhé. Mình đi thêm một bính nữa để chốt cho nó chắc ạ. Các bạn lộn ra mặt sau của mũ. Và chuẩn bị một cái đoạn dây để buộc mũ nhé. Đây thì mình sẽ sử dụng kim khâu.
lại những cái vị trí mũi chính giữa của sò 5 kép này. Các bạn sẽ luồn qua đó giúp mình. Thì mình sẽ luồn sát ở đây xong rồi mình buộc cùng cái dây này luôn ạ. Đây nhá, cứ cái mũi chính giữa này thì các bạn luồn qua. Đừng kéo mạnh để cái dây này nó vẫn còn ở đầu này ạ. Và tiếp tục như thế, đi qua đỉnh của những cái mũi sò này. Đây là quay lại cái vị trí đầu đấy ạ. Thì đến đây các bạn sẽ buộc chặt nhá. Hai cái đầu dây ạ. Buộc nút và kéo chặt để cho cái đầu này nó chụm lại vào nhau. Nếu len của bạn mà cái loại không dai ấy, thì bạn nên sử dụng một cái sợi khác chắc. Tại vì có một số thường là các loại len ấy, cái loại len mà phần nhiều là cái thành phần của nó nhiều là len ấy, gun ấy, thì nó sẽ dễ bị cái sợi nó sẽ không được dai bằng. Bởi vì nó xốp sợi là nó dễ bị tước ra ấy ạ. Nếu mà sợi to thì không sao, nhưng mà sợi nhỏ thì sẽ dễ đứt. Sau đó thì các bạn buộc cùng cái dây cuối luôn nhé. Và thắt nút lại. Đầu dây này mình cứ để tạm, sau đó thì mình sẽ gắn pom pom lên, thì mình sẽ buộc cùng với cái dây này và kéo nó ra phía mặt ngoài ấy, rồi mình cắt cho nó bằng pom pom là được. Mũi sẽ như thế này ạ. Mũ họa tiết sò thì nó sẽ khá là dày. Ở cái phần chỉ thừa đấy ạ, thì mình sẽ giấu chỉ nhá. Các bạn sẽ luồn dưới những cái mũi móc và tạo cái điểm thắt nút giúp mình, để cái đường chỉ giấu nó sẽ được chắc hơn. Thắt nút thì bằng cách là các bạn chỉ cần khâu ngược lại như thế này thôi, để dây nó sẽ thắt nút cố định nó cố định dây ở trong mũi móc của mình ấy ạ, không bị tuột. Nó không bị xô dịch ở không bị xô nhiều. Sau đó thì các bạn cứ giấu dưới những cái mũi móc như thế này nhá. Đây là sau khi mà mình đã gắn thêm pom pom để trang trí cho mũ nhá. Thì đây là cái đường nối đấy ạ. Cái đường nối dưới này và lên hàng. Thì các bạn quay nó ra đằng sau là được. Mặt trước thì mình dùng cái mặt phải, mặt đẹp này ạ. Chúc các bạn thành công nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình Coach by Trang My để cập nhật, để xem những cái video của mình. Và nếu thích những cái video của mình ấy, cảm ơn các bạn rất là nhiều.